Một em phím không thể bỏ qua của game thủ Naraka Black Boy. Hôm nay hãy cùng tôi unbox nha. Đây là một em phím khá đặc biệt khi mà trung bộ còn được tặng kèm cả kê tay. Ngoài ra còn có dây cáp, key puller và nắp. Và đây chính là nhân vật chính của ngày hôm nay. Đây là chiếc bàn phím của nhà Ako kết hợp với game Naraka. Đây là bàn phím hot swap cho mọi người tùy ý custom. Đi kèm là switch silver, một con switch chuyên dùng để chơi game. Có tốc độ phản hồi cao, hành trình ngắn giúp chúng ta có thể spam phím thoải mái. Đây là bàn phím chơi game nhưng mà em nó có tới 18 chế độ đèn khác nhau.